Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng hôm nay ngày 19 tháng 11. Thưa quý vị, Tổ chức Y tế Thế giới mới đây cho biết châu Âu là khu vực duy nhất trên thế giới tuần qua ghi nhận số người không qua khỏi vì Covid gia tăng. Trong khi đó, hàng loạt quốc gia như Đức, Anh, Pháp vẫn tiếp tục chứng kiến số ca nhiễm mới tăng vọt. Nguyên nhân gì khiến châu Âu đau đầu vì làn sóng nhiễm mới như vậy? Khu vực này đang áp dụng chiến lược nào để chiến đấu với virus độc lực cao? Tình hình dịch bệnh ở Mỹ hay Trung Quốc hiện nay ra sao? Xin mời quý vị theo dõi điểm nóng của FBNC hôm nay để tìm hiểu về những vấn đề này. Vòng luẩn quẩn của dịch Covid-19 dường như đang xoáy lấy châu Âu, phong tỏa rồi mở cửa nhưng giờ lại phải tái phong tỏa vì dịch bùng phát quá mạnh. Theo WHO, châu Âu là khu vực duy nhất tuần qua có số ca tử vong gia tăng vì Covid. Đây là tuần thứ 7 liên tiếp số ca nhiễm tiếp tục tăng tại 61 quốc gia thuộc khu vực châu Âu. Trong đó, Nga, Đức và Anh là 3 quốc gia ghi nhận số ca mắc mới cao nhất. Riêng tại Đức, hôm 18 tháng 11, nước này ghi nhận kỷ lục hơn 65.000 ca trong 24 giờ, mặc dù chuyên gia cảnh báo con số chính xác có thể cao gấp 2 hoặc 3 lần số liệu trên. Số ca nhiễm tăng vọt khiến chính quyền ban hành hàng loạt các biện pháp mới, như hạn chế đối với người chưa tiêm vaccine hoặc cho phép người lao động làm việc tại nhà. Được biết, Đức là một trong những nước có tỷ lệ tiêm phòng thấp nhất Tây Âu. Đến nay, chỉ có hơn 67% dân số tiêm đủ 2 mũi. Trong khi đó, Áo vừa qua đặt ra một ngưỡng mới cho biện pháp chống dịch ở phương Tây, phong tỏa đối với người chưa chích ngừa. Sau khi số ca nhiễm tăng 134% trong 2 tuần qua, chính phủ Áo đã áp lệnh phong tỏa với những người từ 12 tuổi trở lên chưa tiêm đủ liều vaccine, hạn chế việc di chuyển của họ. Áo cũng là một trong những nước có tỷ lệ tiêm thấp nhất ở Tây Âu, với khoảng 66% người tiêm đủ liều. Theo tờ Washington Post, châu Âu được ví như một phép thử về cuộc sống với sự tồn tại song song của virus và vaccine. Dù vaccine quan trọng nhưng nhiều người vẫn bài xích nhận sự bảo vệ của công cụ này, nhất là tại Trung và Đông Âu. Mặt khác, tờ The Guardian dẫn lời giới chuyên gia cho rằng dịch Covid bùng phát tại châu Âu có thể do nhiều nguyên nhân kết hợp như tỷ lệ tiêm ngừa thấp, tình trạng giảm kháng thể, nhiều người không đeo khẩu trang và giữ khoảng cách sau khi nới lỏng hạn chế. Cũng theo tờ Guardian, số ca tăng vọt tại châu Âu là lời cảnh báo dành cho Mỹ. Viễn cảnh u ám cũng có thể bao trùm nước Mỹ trong mùa đông này, đặc biệt ở những vùng lạnh hơn. Theo dự đoán của Viện Đo lường và Đánh giá Sức khỏe IHME tại Đại học Washington, tình huống xấu nhất là sẽ có thêm hàng trăm nghìn ca tử vong từ giờ cho đến tháng 3 năm 2022, đẩy tổng số ca tử vong do đại dịch ở Mỹ lên hơn 1 triệu người. Còn tại Trung Quốc, chính quyền Bắc Kinh vẫn đang triển khai chiến dịch chống Covid-19 không khoan nhượng, kiểm soát biên giới, truy vết xét nghiệm, cách ly phong tỏa. Chiến lược Zero càng được siết chặt khi tình hình vẫn phức tạp tại Trung Quốc. Thậm chí ban lãnh đạo cấp cao của nước này cũng chưa xuất ngoại trong 2 năm qua. Đáng chú ý hơn, theo truyền thông Mỹ, một phụ nữ bán hải sản tại chợ Hoa Nam ở Vũ Hán được cho là trường hợp đầu tiên mắc Covid-19, thay vì một năm kế toán sống cách xa chợ vài dặm như các báo cáo trước đây. Thông tin này sẽ được FBNC cập nhật trong bản tin sáng phát sóng ngày 20 tháng 11. Xin mời quý vị theo dõi. Quý vị đang theo dõi Điểm tin quốc tế. Tiếp tục chương trình sẽ là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, mới đây, phía Trung Quốc đã có phản hồi về vụ đụng độ với tàu Philippines ở Biển Đông. Theo phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Triệu Lập Kiên, 2 tàu tiếp liệu Philippines đã xâm phạm vùng biển của Trung Quốc một cách trái phép, buộc tàu hải cảnh phải thực hiện nhiệm vụ để bảo vệ chủ quyền của Trung Quốc và duy trì trật tự hàng hải. Để biết thêm về phát ngôn ngang ngược của Bắc Kinh, xin mời quý vị xem lại bản tin thời sự quốc tế phát sóng lúc 11 giờ trên kênh FBNC. Liên quan đến Đài Loan, trong lễ biên chế phi đoàn F-16V đầu tiên của Đài Loan vào ngày 16 tháng 11, lãnh đạo Thái Anh Văn khẳng định việc Mỹ chuyển giao loại vũ khí phức tạp này cho hòn đảo chính là minh chứng hùng hồn cho mối quan hệ bền chặt giữa đôi bên. Bà Thái nói thêm, phi đoàn F-16V sẽ giúp cải thiện đáng kể khả năng phòng vệ của Đài Loan. Trong khi đó, Tổng thống Joe Biden mới đây cho biết, Mỹ hiện vẫn đang cân nhắc việc gửi quan chức tới sự kiện Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh 2022. Thậm chí tờ Washington Post và nhiều kênh truyền thông Mỹ vào đầu tuần đã đề cập vấn đề nói trên, cho biết chính quyền ông Biden xem xét tẩy chay Olympic Bắc Kinh để phản đối Trung Quốc vi phạm nhân quyền ở Tân Cương. Liên quan đến nội bộ nước Mỹ, một cuộc khảo sát mới tại Mỹ cho thấy các cử tri đang lo ngại về vấn đề sức khỏe của Tổng thống Joe Biden và gần 50% người bày tỏ không an tâm về sự minh mẫn của ông chủ Nhà Trắng. Những con số biết nói này một lần nữa dấy lên tranh cãi liệu Tổng tư lệnh 78 tuổi của Hoa Kỳ có nên ngay lập tức kiểm tra sức khỏe tinh thần hay không.
Theo chỉ huy lực lượng không gian Mỹ, Trung tướng Nina Amago cho biết, Washington cần phải tăng cường bảo vệ các tài sản trong không gian, do Nga tạo ra mối nguy hiểm lớn hơn khi phóng tên lửa diệt vệ tinh. Bà Nina nói thêm, người Mỹ vừa chứng kiến Nga thể hiện sức mạnh của loại vũ khí mới. Nếu nó có thể tiêu diệt một vệ tinh của Nga trong thử nghiệm, thì cũng có thể triệt hạ vệ tinh của Mỹ. Trong một diễn biến khác, theo Bộ Quốc phòng thông báo vào hôm 18 tháng 11, Nga vừa thử thành công tên lửa hành trình siêu thanh Zircon từ tàu khu trục đô đốc Gostkov, nhắm trúng vào mục tiêu trên Biển Trắng. Vụ thử tiến hành giữa lúc Nga và phương Tây bùng lên những căng thẳng mới. Giữa lúc đó, Tổng thống Vladimir Putin mới đây nói rằng phương Tây đã xem nhẹ lời cảnh cáo, đừng bước qua lằn ranh đỏ của Nga. Với phương Tây nói chung, Điện Kremlin vào tháng 9 đã vạch ra lằn ranh đỏ với NATO là về vấn đề Ukraine. Tuy nhiên, Nga cáo buộc Ukraine lẫn NATO đang có hành động liều lĩnh, đặc biệt trên Biển Đen. Cũng tại khu vực châu Âu, tình trạng bạo lực tiếp tục bùng phát tại biên giới Ba Lan và Belarus. Những người di cư cắm trại tại tuyến biên giới Bruzhny-Kuznica đã phá các khối bê tông, ném đất đá và các cành cây về phía Ba Lan. Bộ Quốc phòng Ba Lan cho biết người di cư còn được Belarus trang bị lựu đạn gây choáng. Có 7 viên cảnh sát của Ba Lan đã bị trúng đạn. Còn về phía Belarus, truyền thông nước này đưa tin, hôm 17 tháng 11, một số nhân viên an ninh của họ đã bị bỏng do bị trúng phải hóa chất đặc biệt mà phía Ba Lan sử dụng ở biên giới. Được biết vụ việc xảy ra tại trạm kiểm soát Bruzhny. Hiện Ủy ban điều tra Belarus đang làm rõ vụ việc. Ở một diễn biến khác, vừa qua, Tổng thống Joe Biden đã tiếp người đồng cấp Mexico Andrés Manuel López Obrador và Thủ tướng Canada Justin Trudeau tại Nhà Trắng. Tại hội nghị thượng đỉnh lần này, nhà lãnh đạo ba nước tập trung thảo luận về hợp tác kinh tế, đặc biệt thúc đẩy lục địa Bắc Mỹ an toàn và thịnh vượng và trở nên tự cường hơn để đối phó với tình trạng tắc nghẽn chuỗi cung ứng toàn cầu. Xin được chuyển sang một số thông tin thời sự xã hội nóng nhất. Thượng nghị sĩ Dân chủ bang New York Kristen Gillibrand vừa cùng các đồng nghiệp từ lưỡng đảng kêu gọi mở rộng chương trình tình báo không gian để điều tra về UFO, tức các vật thể bay không xác định. Họ nói nhu cầu thành lập cơ quan điều tra UFO là khẩn cấp. FBNC đã cập nhật thông tin này ở bản tin quốc tế phát sóng hôm nay lúc 14 giờ 30. Xin mời quý vị đón xem lại để biết thêm chi tiết. Tại Canada, nước này hôm 18 tháng 11 vẫn đang tìm cách tiếp cận 18.000 người mắc kẹt giữa mưa lũ và sạt lở ở tỉnh British Columbia. Thiên tai đã hủy hoại nhiều tuyến đường và nhà cửa. Đợt thảm họa này được thủ hiến John Horgan đánh giá là 500 năm có một, để lại thiệt hại về tài sản lớn bậc nhất lịch sử Canada. Mới đây, Thượng viện Pháp đã gần như nhất trí thông qua một dự luật đưa ra các biện pháp ngăn chặn hành vi ngược đãi động vật. Theo đó, chủ sở hữu sẽ phải xác nhận họ nhận thức được giá trị của loài vật họ đang nuôi. Đến năm 2024, các cửa hàng thú cưng sẽ không còn được phép bán động vật nữa. Quý vị có thể xem lại bản tin trưa phát sóng lúc 12 giờ trên kênh FBNC để tìm hiểu thêm về dự luật ý nghĩa này. Theo tờ The Economic Times, tại buổi lễ khai mạc Hội nghị cấp cao đổi mới toàn cầu năm 2021 của Liên minh Dược phẩm Ấn Độ, Thủ tướng Narendra Modi thông báo chính phủ nước này cam kết cung cấp 5 tỷ liều vaccine ngừa Covid-19 cho thế giới vào năm 2022. Ông Modi cho biết Ấn Độ đã xuất khẩu 65 triệu liều vaccine ngừa Covid đến gần 100 quốc gia trong năm nay. Một số thông tin đáng quan tâm khác. Ngoài Ấn Độ, thành phố 11 triệu dân và thủ phủ của tỉnh Punjab của Pakistan cũng đã liên tục bị xếp vào nhóm ô nhiễm không khí tồi tệ nhất thế giới. Cư dân địa phương Abid Nawaz cho biết, việc đốt rác nông nghiệp đã gây ra khói mù mịt ở Lahore và nước láng giềng Ấn Độ. Quý vị thân mến, một lứa 10 con rồng Komodo có nguy cơ tuyệt chủng vừa chào đời tại vườn thú San Antonio của Texas, Mỹ. Các đợt ấp trứng diễn ra từ ngày 17 cho đến ngày 27 tháng 10 với 2 con đực, 4 con cái và 4 con rồng chưa xác định được giới tính. Một video được vườn thú chia sẻ đã ghi lại cảnh 2 trong số những con rồng con phá lớp vỏ, vươn lên hít thở lần đầu tiên. Còn bây giờ xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế. Theo Hội nghị Liên hợp Quốc tế về Thương mại và Phát triển, giá vận tải biển cao có thể dẫn đến việc giá tiêu dùng toàn cầu tăng 1,5% vào năm 2023. Theo báo cáo, một số sản phẩm tiêu dùng như máy tính, điện tử và sản phẩm quang học có khả năng tăng giá cao hơn các sản phẩm khác. Một số mặt hàng có giá trị gia tăng thấp như đồ nội thất, hàng dệt may và đồ da cũng sẽ tăng giá 10%. Gã khổng lồ thương mại điện tử Alibaba Group vừa công bố báo cáo tài chính quý 3, trong đó con số đáng chú ý là thu nhập ròng trong quý đã giảm 87% so với cùng kỳ năm ngoái. Lý giải cho mức sụt giảm này, Alibaba cho biết công ty đang tập trung đầu tư vào nhiều mảng kinh doanh mới, trong khi thu nhập ròng cũng bị ảnh hưởng từ những khoản lỗ các giao dịch công khai.
Qua cuộc gặp mới đây giữa đại diện thương mại Mỹ Katherine Tai và các quan chức tân chính phủ Nhật ở thủ đô Tokyo, Nhật Bản và Mỹ sẽ xây dựng một mô hình đối tác thương mại mới để thúc đẩy hợp tác về lao động, môi trường và kinh tế kỹ thuật số. Bên cạnh đó, hai bên cũng cam kết chống lại các hành vi buôn bán và cạnh tranh bất bình đẳng từ một nước thứ ba. Theo khảo sát mới đây của Đại học Thương mại Thái Lan, phần lớn người được hỏi cho biết kinh tế nước này sẽ phục hồi tốt ở nửa sau năm 2022. Lý do trong thời gian ngắn sắp tới, ngành du lịch chưa thể thu hút số lượng du khách như mong muốn do tình hình dịch bệnh trên thế giới vẫn phức tạp và sự phục hồi các hoạt động không đồng đều ở những quốc gia khác nhau. Quý vị vừa theo dõi phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới. Quý vị thân mến, hôm nay 19 tháng 11, nhiều nơi trên thế giới có cơ hội chiêm ngưỡng nguyệt thực dài nhất trong 580 năm qua. Và nguyệt thực cũng là từ khóa nổi bật nhất hôm nay với hơn 1 triệu lượt tìm kiếm trên Google. Theo NBC News, bóng của trái đất che tới 99% mặt trăng tròn, chặn hầu hết ánh sáng của mặt trời và nhuộm mặt trăng thành màu đỏ sẫm, rỉ sét. Đợt nguyệt thực này sẽ kéo dài khoảng 3 giờ 28 phút và được xem là nguyệt thực dài nhất trong 580 năm qua. Tuy nhiên, ở Việt Nam, thời điểm nguyệt thực cực đại đang là ban ngày nên cũng khó quan sát hơn. Nguyệt thực mang tên Micro Beaver vì xảy ra trước mùa 7 hải ly và tại thời điểm mặt trăng ở xa trái đất nhất. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Trước khi kết thúc bản tin hôm nay, hãy cùng thư giãn ít phút với phần giải trí cuối ngày. Một đoạn video khó tin vừa được Reuters công bố cho thấy hàng triệu con cua đỏ đang trên đường rời khỏi rừng rậm để tới bờ biển đảo Christmas, bang Tây Úc để sinh sản. Trong video, những sinh vật màu đỏ cứ thế đổ bộ xuống các thị trấn nước Úc, bò qua các khu dân cư, tạo nên một hiện tượng hoang dã quy mô lớn thế này. Đây cũng được xem là một trong những cuộc di cư của động vật lớn nhất trên hành tinh. Hàng năm ước tính có khoảng 50 triệu con cua rời khỏi rừng sau trận mưa vào tháng 10 hoặc tháng 11 và hướng ra biển để giao phối. Sau khi giao phối, cua đực sẽ quay trở lại rừng trước, trong khi những con cái ở lại trong hang khoảng 2 tuần để đẻ trứng. Mỗi con cua cái có thể đẻ tới 100.000 quả trứng. Hãy cùng ngắm nhìn hình ảnh đáng yêu này nhé! Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại bản tin điểm tin quốc tế. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FPSC.